Thân chào người nghe kênh Daily Life Podcast, trong những cuộc sống hàng ngày được thao tiết trên những hình thức ghi âm và đàm thoại. Mình tạm dừng đề tài quốc vương Thái Lan cũng như vitamin B12 và tiếp đến đề tài phụ nữ, lão hóa và di truyền. Vì đối mình, B12 rất cần thiết ở độ tuổi 60, nhưng là phụ nữ, lão hóa và di truyền cũng là những gì đã và đang tiến hóa trong cơ thể của mình. Phụ nữ, lão hóa và di truyền. Lão hóa tăng tốc ở tuổi 40. Hãy cùng xem xét những gì thực sự đang diễn ra trong cơ thể bạn. Khi bạn bước vào tuổi trung niên, đã có một quá trình suy giảm tế bào không thể nhìn thấy, được định trước, kéo dài 25 năm. Sự suy giảm tế bào diễn ra âm thầm, hầu hết mọi người, có lẽ bao gồm cả bạn và vị bác sĩ tận tâm của bạn, đều không nhận ra. Bạn có thể nhận thấy điều này qua sự căng cứng cơ, bụng phệ, những cơn say kéo dài, hoặc khó đọc nhãn mác, hoặc bạn có thể nhận ra điều này qua việc giữ dáng dường như đòi hỏi nỗ lực gấp 10 lần. Các tuyến nội tiết của bạn, từ buồng trứng đến tuyến giáp, bắt đầu hoạt động mạnh mẽ và khó khăn trong việc sản xuất hormone. Sau đó, khối lượng cơ giảm và được thay thế bằng mỡ, và đột nhiên bạn nhận ra giống như tôi đã từng trong một lần tập thể dục gần đây rằng hoạt động nhảy không còn là một lựa chọn nữa. Bạn bắt đầu thức dậy lúc 4 giờ sáng mà không có lý do chính đáng. Những từ ngữ bạn đã sử dụng trong nhiều thập kỷ bỗng nhiên biến mất khỏi tâm trí bạn. Không giống như rượu Bordeaux hảo hạng, cơ thể bạn không thể khỏe mạnh hơn theo tuổi tác. Trước khi bạn tự rót cho mình một ly rượu vang để than thở về sự thật của tuổi trung niên, hãy cho phép tôi chia sẻ một vài tin tốt lành với bạn. Nhờ những đột phá khoa học gần đây, tuổi trung niên hiện mang đến cho bạn một cơ hội tuyệt vời để lập trình lại gen và cơ thể. Tôi khuyên bạn nên nghiêm túc xem xét điều này trước khi sự suy yếu, hay còn gọi là lão hóa nhanh, bắt đầu, dẫn đến không chỉ những phiền toái nhỏ nhặt như rụng tóc mà còn cả những căn bệnh đáng báo động như Alzheimer và ung thư vú. Thực tế, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ, CDC, đã báo cáo rằng vào năm 2015, lần đầu tiên sau nhiều năm, tuổi thọ đã giảm do sự gia tăng của bệnh tim, tiểu đường, đột quỵ và Alzheimer. Nếu những chẩn đoán đó có vẻ trừu tượng và không liên quan đến bạn lúc này, hãy nghĩ rằng đến năm 2030, 20% dân số sẽ ở độ tuổi từ 65 trở lên, so với 13% vào năm 2010. Số ca mắc bệnh Alzheimer mới sẽ tăng 35%, trong khi số ca mắc ung thư vú mới dự kiến sẽ tăng 50%. Bạn chắc chắn không muốn bị liệt kê vào những con số thống kê đó. Dựa trên nền tảng kiến thức và thực hành y khoa của mình, cũng như những nỗ lực cá nhân của một phụ nữ trung niên, tôi đã phát triển một chương trình kéo dài 7 tuần mang tên Giao thức trẻ hóa, Younger Protocol, để thay đổi quá trình lão hóa của cơ thể và kéo dài tuổi thọ. 5 yếu tố lão hóa sai lầm sau 40 tuổi, bạn bắt đầu cảm nhận được những ảnh hưởng của tuổi tác. Bạn không thể thưởng thức khoai tây chiên, cốc tai ngọt và kem, hoặc nếu có, bạn cũng không thể thoát khỏi chúng. Tóc bạc xuất hiện, khi bạn đứng hầu hết thời gian trong ngày, các tĩnh mạch ở chân không còn đóng lại, và một khối dịch đặc quánh xuất hiện ở mắt cá chân. Bạn không thể đọc đồng hồ thông minh mà không đeo kính. Nội tiết tố của bạn đột nhiên rối loạn, và bạn cảm thấy buồn bã, ủ rũ, mệt mỏi hoặc béo phì mà không rõ lý do. Lưng bạn sẽ bị đau khi đi du lịch, bạn không còn khả năng chống chịu căng thẳng tốt, và khi ngủ không ngon giấc, bạn không thể phục hồi dễ dàng như trước. Tại sao vậy? 5 yếu tố chính khiến quá trình lão hóa trở nên rõ rệt hơn sau tuổi 40, dẫn đến tình trạng viêm, một sự kết hợp đáng tiếc giữa tình trạng viêm tăng cao, cứng khớp và lão hóa nhanh. Hãy nhớ rằng, không phải tuổi tác là kẻ thù, mà chính là sự suy giảm chức năng, và đây là những thủ phạm. 1. Yếu tố cơ bắp. Quá trình trao đổi chất của bạn chậm lại theo tuổi tác, đồng nghĩa với việc bạn tích tụ nhiều mỡ hơn và mất cơ. Hãy nghĩ về lão hóa bắt đầu từ cơ bắp của bạn. Sự suy giảm này có thể không đáng chú ý lúc đầu, nhưng trung bình, bạn mất khoảng 2,2 kg cơ mỗi thập kỷ, vì vậy bạn chắc chắn sẽ bắt đầu nhận thấy sự thay đổi trong quá trình trung niên. Ở cấp độ tế bào, ti thể của bạn trở nên mệt mỏi, một quá trình được gọi là rối loạn chức năng ti thể, có thể khiến bạn cảm thấy mệt mỏi hơn trong và sau khi tập thể dục hoặc gây đau cơ. Ti thể là những nhà máy điện nhỏ bé bên trong tế bào, giúp chuyển hóa thức ăn và oxy thành năng lượng. Trong hầu hết các tế bào, bạn có khoảng 1 hoặc 2.000 ti thể, và nếu chúng bị bám đầy mảnh vụn và hư hại, bạn sẽ cảm thấy mệt mỏi và đau nhức. Nguyên nhân có thể từ việc ăn những calo rỗng như đường,
bột mì và thực phẩm chế biến quá mức đến việc tiếp xúc với độc tố. Tóm lại, nếu không được chăm sóc hoặc bị bỏ bê, cơ bắp của bạn thường sẽ trở nên nhão nhoét hơn do bị thay thế bằng mỡ, và bạn sẽ không còn khỏe mạnh như trước. Điều quan trọng là tập trung vào việc duy trì và xây dựng khối lượng cơ bắp khi bạn bước qua tuổi 40. 2. Yếu tố não bộ, các tế bào thần kinh, neuron, của bạn mất đi tốc độ và sự linh hoạt. Rượu bia khiến bạn trở nên lơ mơ hơn trước, và bạn mất ngủ. Các kết nối giữa các neuron, được gọi là synapse, không còn như trước nữa, vì vậy việc tìm kiếm từ ngữ có thể trở thành một vấn đề. Sự cân bằng chuyển sang hướng quên nhiều hơn và nhớ ít hơn. Một phần của vấn đề là não bộ của bạn bị rỉ sét như một chiếc xe tải cũ bị bỏ lại dưới mưa, các gốc tự do gây tổn thương tế bào, DNA và protein trong một quá trình gọi là stress oxy hóa nếu bạn không có các biện pháp chống oxy hóa, như vitamin A, C và E. Nghiên cứu chỉ ra rằng nếu bạn là phụ nữ và khoảng 43 tuổi trở lên, tức là trong thời kỳ tiền mãn kinh, não bộ của bạn sẽ trở nên kháng lại các lợi ích bôi trơn và cải thiện tâm trạng của estrogen. Gluten, có trong lúa mì và các sản phẩm từ bột mì, có thể làm cho vấn đề trở nên tồi tệ hơn. Hồi hải mã của bạn, phần não bộ liên quan đến việc tạo ra trí nhớ và kiểm soát cảm xúc có thể bị teo lại, đặc biệt là khi bạn bị căng thẳng. Như thể điều đó chưa đủ tệ, căng thẳng quá mức còn giết chết các tế bào não bằng cách tăng sản xuất beta amyloid, sau đó hình thành các mảng bám gây tổn hại thêm cho các khớp thần kinh, khiến não có nguy cơ mắc bệnh Alzheimer. Điều quan trọng là tập trung vào việc duy trì sự tái tạo và tính linh hoạt của não bộ khi bạn già đi. 3. Yếu tố nội tiết tố. Nội tiết tố của bạn thay đổi theo chiều hướng xấu đi. Theo tuổi tác, cả nam giới và phụ nữ đều sản xuất ít testosterone hơn, dẫn đến tích tụ nhiều mỡ hơn ở ngực, hông và mông. Phụ nữ sản xuất ít estrogen hơn, hormone thường bảo vệ nang tóc và da. Tỷ lệ estrogen, testosterone thấp hơn có thể gây rụng tóc và bệnh tim. Thật không may, tuyến giáp của bạn hoạt động chậm lại, và cùng với đó là quá trình trao đổi chất của bạn, vì vậy cân nặng của bạn tăng lên vài cân mỗi năm, hoặc thậm chí mỗi tháng. Bạn dễ bị lạnh hơn, tuyến giáp của bạn có thể bị vón cục hoặc tự tấn công chính nó. Các tế bào của bạn ngày càng trở nên kém nhạy cảm với hormone insulin, dẫn đến lượng đường trong máu tăng cao vào buổi sáng. Sau tuổi 50, lượng đường trong máu tăng khoảng 10mg DL mỗi thập kỷ. Do lượng đường trong máu cao, bạn có thể cảm thấy mệt mỏi hơn và thèm tinh bột mạnh hơn, sau đó nhận thấy da nhăn nheo hơn cùng với vẻ ngoài già nua. Người lớn tuổi khó duy trì giấc ngủ, dẫn đến tình trạng thiếu ngủ mãn tính, khiến hormone gây lão hóa, ví dụ cortisol, tiết ra nhiều hơn và hormone tăng trưởng và phục hồi, ví dụ hormone tăng trưởng, tiết ra ít hơn. Nhiều cortisol hơn và ít hormone tăng trưởng hơn dẫn đến da nhăn nheo hơn, lão hóa da mặt và tỷ lệ mắc bệnh và tử vong cao hơn. Nồng độ estrogen và testosterone thấp hơn có thể làm xương và ham muốn tình dục của bạn yếu đi. Điểm mấu chốt là chế độ ăn uống, giấc ngủ, tập thể dục và hỗ trợ giải độc phù hợp có thể đảo ngược nhiều vấn đề về hormone liên quan đến lão hóa. 4. Yếu tố đường ruột. Tất nhiên, có sự chồng chéo giữa các yếu tố khác nhau này. Khoảng 70% hệ thống miễn dịch của bạn nằm bên dưới niêm mạc ruột, vì vậy đây là nơi hệ thống miễn dịch có thể bị kích thích quá mức, dẫn đến tình trạng viêm quá mức và thậm chí là các bệnh tự miễn. Đường tiêu hóa của bạn chứa từ 1,3 đến 2,2 kg vi khuẩn, chủ yếu là vi khuẩn và một lượng nhỏ nấm men, tồn tại trong niêm mạc từ miệng đến hậu môn. Số lượng DNA từ vi khuẩn nhiều hơn gấp 100 lần so với DNA của con người và được gọi chung là hệ vi sinh vật đường ruột. Một số nghiên cứu cho thấy hệ vi sinh vật đường ruột có thể ảnh hưởng đến hormone của bạn, bao gồm estrogen và testosterone. Sự mất cân bằng giữa vi khuẩn và DNA của chúng có thể khiến bạn sản xuất nhiều enzyme hơn như beta-glucuronidase, làm tăng một số estrogen xấu và làm giảm estrogen bảo vệ. Hơn nữa, căng thẳng quá mức làm tăng yếu tố giải phóng corticotropin, gây ra các lỗ thủng trong ruột, dẫn đến tình trạng không dung nạp thức ăn, căng thẳng nhiều hơn và trương lực phế vị thấp hơn, một dấu hiệu cho thấy hệ thần kinh của bạn đang bị rối loạn. Cuối cùng, căng thẳng cao có thể khiến bạn hấp thụ chất dinh dưỡng kém, đặc biệt là vitamin B, giống như thể cơ thể bạn cần một bãi đậu xe đầy ắp để hoạt động tốt và chậm lão hóa, và lượng vitamin B bị thiếu hụt giống như những bãi đậu xe trống rỗng, chờ được lấp đầy. Nhưng đừng quá chú trọng vào chi tiết,
chỉ cần biết rằng đường ruột có thể làm tăng hoặc giảm tốc độ đồng hồ sinh học của bạn. 5. Yếu tố chất béo độc hại. Khi bạn cố gắng duy trì tuổi trẻ và sức khỏe, các độc tố từ môi trường tích tụ trong mỡ. Các nhà khoa học gọi chúng là chất gây lão hóa. Chúng tương tự như cách các chất gây ung thư làm tăng nguy cơ ung thư, và chúng có thể gây hại cho bạn và khiến bạn lão hóa sớm. Ô nhiễm, khói thuốc lá, kim loại nặng, tia UV, hóa trị, nước uống bị ô nhiễm, chất bảo quản và thuốc trừ sâu đều có thể gây hại cho bạn. Lấy ví dụ về hóa trị ung thư vú, nó có thể khiến bạn tăng thêm 15 tuổi, khiến bạn chết sớm hơn nhưng không bị ung thư. Ngoài ra, mỡ tích tụ ở bụng khác biệt về mặt sinh hóa so với mỡ ở những nơi khác. Nó tạo ra một hỗn hợp viêm nhiễm gồm các hóa chất xấu khiến bạn lão hóa nhanh hơn so với những người chỉ có lượng mỡ nội tạng tối thiểu. Mặc dù việc tiếp xúc với một số chất độc là không thể tránh khỏi, nhưng chúng ta có thể khắc phục những khiếm khuyết di truyền khiến bạn tích tụ chúng. Kết quả cuối cùng của 5 yếu tố này là một vòng luẩn quẩn của tình trạng viêm nhiễm gia tăng, hệ thống miễn dịch hoạt động quá mức, sẵn sàng tấn công các mô bình thường và lão hóa nhanh hơn. Trong các chương tiếp theo, bạn sẽ học cách vô hiệu hóa, ngăn ngừa và đảo ngược 5 yếu tố này, đồng thời thay đổi biểu hiện của các gen ảnh hưởng đến chúng. Nếu bạn đã chán ngán cảm giác chán nản khi mình ngày càng già đi, chậm chạp và béo phì hơn, hãy lật sang trang tiếp theo và khám phá cách bạn có thể giải phóng các gen của mình để sống lâu hơn, khỏe mạnh hơn và tốt hơn bao giờ hết. Nghịch lý sinh tồn, cơ thể bạn có nguồn lực hạn chế, và điều đó có nghĩa là bạn đưa ra quyết định mỗi phút mà không hề nhận ra. Việc duy trì cơ thể loại bỏ DNA đột biến, cải thiện sản xuất enzyme khi nó trở nên chậm chạp, loại bỏ các protein bị hư hỏng, trung hòa các phân tử phản ứng cao được gọi là gốc tự do đòi hỏi nhiều công sức, nhưng đó là cách để làm chậm quá trình lão hóa. Việc bạn già đi nhanh hay chậm là kết quả của việc cơ thể bạn xử lý những tổn hại trong cuộc sống hàng ngày tốt như thế nào. Cuối cùng, cơ thể bạn phải quyết định nên phân bổ các nguồn lực hạn chế của mình vào đâu: sinh sản, tăng trưởng, hoạt động thể chất và tập thể dục, hoặc sửa chữa và duy trì. Một ví dụ quan trọng là các gen gây ra nạn đói mà tôi đã đề cập, chúng có thể đã tiến hóa để giúp con người sống sót trong thời gian dài mà không cần thức ăn. Những người có gen đói được kích hoạt, chẳng hạn như người Ireland sống sót sau nạn đói khoai tây hay người Do Thái Ashkenazi sống sót sau các cuộc tàn sát ở Đông Âu, có năng khiếu tích trữ mỡ. Họ vẫn sống sót qua những thời kỳ khó khăn, khi lương thực khan hiếm. Quay trở lại cuộc sống hiện đại với nguồn lương thực dư thừa của chúng ta, xu hướng tích trữ mỡ di truyền bắt đầu chống lại họ. Chính những gen kháng insulin giúp họ sống sót qua nạn đói giờ đây khiến họ trở nên mũm mĩm, bất kể họ cố gắng thế nào. Nạn đói kết thúc không có nghĩa là các gen này bị vô hiệu hóa. Điều quan trọng là phải hiểu cơ chế hoạt động của các gen đói, nếu bạn có chúng, vì không phải ai cũng có, và vô hiệu hóa chúng, tức là vô hiệu hóa chúng, để bạn có thể duy trì vóc dáng thon gọn ngay cả khi lương thực dồi dào. Một ví dụ khác là các gen sinh sản. Các gen giúp bạn phát triển và sinh sản lại xung đột với các gen giúp duy trì và sửa chữa tế bào của bạn, gần giống như một sự phản bội ở giai đoạn sau của cuộc đời. Hãy xem xét một người đàn ông có nồng độ testosterone cao ở tuổi 30. Anh ta có cơ hội thụ thai cho phụ nữ cao hơn một người đàn ông có nồng độ testosterone thấp hơn, nhưng người đàn ông có nồng độ testosterone thấp hơn sẽ sống lâu hơn. Khi chúng ta áp dụng phác đồ Younger, chúng ta cần lưu ý những nghịch lý này. Mục tiêu là tránh tử vong sớm và kéo dài tuổi thọ. Vì vậy, chia Á là kích hoạt đúng gen vào đúng thời điểm và đúng trình tự. Dưới đây là những gì chúng ta sẽ đề cập. Tuần 1. Ăn uống. Bạn sẽ bắt đầu bằng cách áp dụng các hướng dẫn phản trực giác nhưng dễ thực hiện để kiểm soát sự tương tác giữa gen và những gì bạn đưa vào miệng, thức ăn, đồ uống và thực phẩm bổ sung. Chúng ta sẽ đề cập đến các gen liên quan đến tuổi thọ và vitamin D, vô hiệu hóa gen gây bệnh Alzheimer và bệnh tim, đồng thời điều chỉnh gen gây béo phì và quá trình trao đổi chất của bạn. Trọng tâm sẽ là các hoạt động cho phép cơ thể bạn sản xuất enzyme, hormone và các chất khác cần thiết để vô hiệu hóa những quả bom hẹn giờ đang tích tắc trong tế bào. Tuần 2. Giấc ngủ. Trong chương này, bạn sẽ học cách kích hoạt gen đồng hồ, ngay cả khi bạn cực kỳ bận rộn, suy nghĩ miên man hoặc không thể ngủ suốt đêm. Nếu bạn giống tôi và có biến thể đồng hồ, bạn cần ngủ 8 tiếng mỗi đêm để giảm cân, vì biến thể gen này có thể làm tăng mức ghrelin hàng ngày của bạn, một loại hormone khiến bạn đói. Tuần 3. Vận động. Bạn đã từng nghe nói đến bệnh ngồi nhiều chưa?
Bạn sẽ học cách chống lại nó bằng cách kích hoạt hàng ngàn gen tốt thông qua tập thể dục. Bạn sẽ khám phá ra hình thức tập luyện nào là tốt nhất để vượt qua quá trình lão hóa, ngăn ngừa ung thư, cải thiện sức khỏe tinh thần, tái tạo làn da và vô hiệu hóa gen gây bệnh Alzheimer và bệnh tim. Bạn sẽ trở nên khéo léo trong việc kiểm soát tình trạng quá tải khi nói đến hình thức tập luyện và vai trò của cường độ. Tôi sẽ giúp bạn tìm ra liều lượng phù hợp. Tuần 4, giải phóng. Việc duy trì sự căng thẳng và các kiểu căng cứng thường xuyên trong cơ thể là giai đoạn đầu của tình trạng cứng khớp và cơ, sau đó dẫn đến giảm khả năng vận động và dáng đi chậm chạp hơn. Theo truyền thống yoga cổ xưa, việc kích hoạt các bandha, hay còn gọi là các khóa năng lượng, trong cơ thể có thể làm chậm quá trình lão hóa. Tìm hiểu các phương pháp tự điều chỉnh, bandha và các kỹ thuật khác để giải phóng các đường dẫn bị hạn chế và tăng cường khả năng vận động, giúp cơ bắp có thể tiếp tục hoạt động. Bạn sẽ vô hiệu hóa các gen khiến bạn dễ bị chấn thương, chẳng hạn như gen asin, và kích hoạt các gen trường thọ. Tuần 5, giải phóng. Bạn sẽ tìm hiểu về các gen có xu hướng làm rối loạn quá trình sinh hóa trong cơ thể, chẳng hạn như gen metal hóa, ung thư vú, vitamin D, da nhăn và nấm mốc. Bạn sẽ tìm hiểu về những tiếp xúc môi trường tích cực đã được chứng minh có thể kích hoạt gen trường thọ, cải thiện làn da và tối ưu hóa chức năng miễn dịch của bạn. Tuần 6, xoa dịu. Tuần này, bạn sẽ học cách vô hiệu hóa các gen khiến phản ứng của bạn với căng thẳng dễ bị kích hoạt hơn hoặc khiến bạn khó trở lại trạng thái ban đầu. Bạn sẽ khám phá những cách đã được chứng minh để sửa chữa các telomere giữ thời gian của mình. Bạn cũng sẽ học cách kích hoạt gen Bliss, và ai mà không muốn điều đó chứ? Tuần 7, suy nghĩ. Bạn sẽ tập trung vào việc chuyển đổi sự cân bằng theo hướng ghi nhớ nhiều hơn và ít quên hơn bằng cách sử dụng các chiến lược đã được chứng minh trong y học chức năng. Bạn sẽ vô hiệu hóa gen Alzheimer và tăng cường tự nói chuyện với bản thân để nó trở nên yêu thương hơn, và bạn sẽ rèn luyện lại tâm trí của mình để giảm thiểu sự bóp méo nhận thức. Bạn sẽ khám phá ra những loại thực phẩm bổ sung nào giúp cải thiện nhận thức của mình. Bạn có biết rằng việc thiếu hụt vitamin D làm tăng gấp đôi nguy cơ mắc chứng mất trí nhớ, đôi khi được gọi là vitamin dementia, không? Với mức vitamin D ở mức tối ưu, bạn có thể duy trì bộ não khỏe mạnh. Vào cuối liệu trình 7 tuần, bạn sẽ tích hợp các khía cạnh chính để duy trì tuổi thọ khỏe mạnh. Đây là tuần quan trọng nhất, nơi bạn học cách duy trì những tiến bộ đã đạt được. Hãy biến liệu trình trẻ hóa thành tiêu chuẩn vàng mới cho cách bạn chăm sóc bản thân và kéo dài tuổi thọ trung niên hoặc cao tuổi. Di truyền học biểu sinh có thể là chìa khóa để kéo dài tuổi thọ khỏe mạnh của bạn. Đây chính là lời hứa của y học cá nhân hóa lối sống. Cái chết là điều không thể tránh khỏi, nhưng tuổi thọ khỏe mạnh của bạn là do bạn quyết định. Mời người nghe, hãy đón nghe sự trải nghiệm theo mỗi tuần đã được hướng dẫn sơ bộ vừa rồi. Thân chào, Daily Life Podcast, Anthony L.